Xin chào tất cả mọi người đang theo dõi kênh Caro TV. Ngày hôm nay mình sẽ làm một clip giới thiệu về các luật chơi cờ Caro đang hiện hành tại Việt Nam theo cách hiểu của mình. Mục đích của clip này là để đưa đến cho các bạn nước ngoài biết đến các luật chơi tại Việt Nam, những lịch sử và thói quen mà người Việt Nam vẫn hay thường chơi. Vậy nên những bạn nào chưa biết thì có thể theo dõi clip này. Những bạn nào đã biết rồi thì có thể chia sẻ rộng rãi để ủng hộ cho cộng đồng cờ Caro Việt Nam cũng như là trên toàn thế giới. Nào bây giờ chúng ta hãy cùng bắt đầu nha. Mình sẽ chia làm hai phần. Phần thứ nhất sẽ là đi vào chi tiết cụ thể từng luật chơi tại Việt Nam. Phần thứ hai sẽ là nói qua lịch sử và những thói quen mà người Việt Nam vẫn hay chơi. Phần 1, các luật chơi cờ Caro tại Việt Nam. Có hai luật chơi chính mà người Việt Nam vẫn hay chơi, đó là thứ nhất, luật Gomoku hay thường gọi là luật một đồng. Thứ hai, đó là luật chặn hai đồng. Và cả hai luật đấu này đều được gọi chung là cờ Caro. Và bây giờ mình sẽ đi vào luật thứ nhất, Gomoku. Có lẽ thì mình sẽ không cần phải giải thích về cách chơi luật Gomoku này rồi, bởi vì thực ra đây chính là cái xuất phát điểm và tất cả người chơi cờ Caro trên Việt Nam hay thế giới thì người ta đều phải biết qua cái luật đấu này đã. Chỉ đơn giản là chúng ta sẽ tạo ra đủ 5 con cờ liên tiếp là sẽ có chiến thắng ạ. Nếu đã đơn giản như vậy thì mình sẽ nói qua một số thuật ngữ mà người Việt Nam vẫn hay sử dụng để giao tiếp trong cái trò chơi này. Thứ nhất đó là swing. Swing là khoảng cách từ con cờ thứ nhất đến con cờ thứ hai, như trên hình vẽ. Mình lấy 6 ví dụ minh họa. Được chưa? Nếu như nằm trong cái phạm vi này thì nó được gọi là swing. Và có các từ ngữ chuyên môn khác nữa, đó là mở cờ bằng swing và đỡ cờ bằng swing. Ví dụ như trên hình thì ô6 chính là con cờ được gọi block bằng swing, bởi vì nó chặn cái nước chéo của đối phương và tạo ra liên kết swing dọc cách một ô. Còn cái con x5 nó được gọi là mở cờ bằng swing khi nó chặn liên kết hai ngang của đối phương và tạo ra liên kết dọc cách một ô. Và khai cuộc bằng swing thì thường là dành cho những người mới bắt đầu thôi, người ta mới tìm hiểu về cờ Caro thì người ta hay sử dụng khai cuộc bằng thế cờ này. Thứ hai đó chính là open bar hay còn gọi là open chip. Nó chính là khoảng cách từ con cờ thứ nhất đến con cờ thứ hai trong phạm vi 3 ô như trên hình vẽ. Và khai cuộc open bar thì thường xuất hiện ở những người ở trình độ trung bình khá trở lên, bởi vì nó vẫn cũng khá dễ để tấn công. Và đến open 4 cũng giống như open 3 nhưng nó ở khoảng cách xa hơn. Đây, trên các vị trí mình đã ghi rất cụ thể, vị trí 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Có 6 cái vị trí ví dụ mình muốn đưa cho các bạn nhìn. Thì đây chính là cách chơi mà các cao thủ hay áp dụng. Và ở đây mình muốn làm clip để cho bạn Nobuhiro Fukui, một người đại diện trên thế giới, sẽ biết đến cái clip này và hiểu đến cái luật chơi của Việt Nam. Và mình nghĩ là bạn ấy sẽ hiểu được những cái từ mình đang nói ở trong đây. Thứ tư đó chính là gài cờ. Như trên hình vẽ mình đã lấy hai ví dụ về gài cờ. Con gài cờ nó mang mục đích đó là để hạn chế những cái nước dư thừa mà mình tạo ra cho đối phương mà vẫn đạt được những cái điều mà mình muốn. Cái này mình đã nói rất nhiều lần rồi, nhưng hôm nay mình vẫn sẽ nói lại, bởi vì muốn cho người nước ngoài có thể hiểu rõ được gài cờ là gì, là một thuật ngữ riêng của Việt Nam. Thì ví dụ như con ô14 này nó là một con gài cờ, nó tạo ra liên kết 4-3 và không phải kéo cái đường nào ra cả. Đây chính là một con gài cờ. Hay con ô1 đây, như các bạn nhìn, nó cũng tạo ra liên kết 4-3 và đây chính là một cái con gài cờ. Theo cách hiểu của mình là như vậy, và đây là một kỹ năng nâng cao mà thường là các cao thủ áp dụng. Nếu như bạn nào mà chưa sử dụng những cái kỹ năng này thì thực sự vẫn chưa trở thành một cao thủ nhá. Đấy là luật Gomoku. Bây giờ chúng ta sẽ đi đến luật chặn hai đầu. Luật đấu của Việt Nam cũng giống như Gomoku thôi, thì các ngôn ngữ được sử dụng giống nhau. Ví dụ như swing, open 3, open 4 hay là gài cờ thì nó đều sử dụng những ngôn ngữ đó. Cái luật đấu này nó sẽ rất hấp dẫn nếu như các bạn hiểu nó sẽ khiến cho các bạn phải có khả năng nhanh nhạy, bao quát được cái bàn cờ. Và cái thế trận trong cái luật đấu này là cực kỳ quan trọng, nó sẽ quyết định việc ai thắng thua trong cả ván đấu. Thường thì một cái luật đấu ở luật hai đầu này nó sẽ diễn ra lâu hơn, bởi vì nó khó chiến thắng hơn, chỉ đơn giản vậy thôi. Và sự khác nhau giữa Gomoku và luật hai đầu thì mình sẽ cho các bạn nhìn trên này. Thực sự với người Việt Nam thì có lẽ thì đã không còn lạ lẫm gì nữa rồi. Đối với luật Gomoku ấy, mà các bạn chỉ cần tạo ra 5 con liên tiếp, không cần biết người ta có bị chặn hai đầu hay không thì nó đều giành chiến thắng. Còn đối với luật chặn hai đầu ấy thì các bạn bắt buộc phải tạo ra 5 con liên tiếp nhưng không được chặn hai đầu. Đấy, nếu như mà bị chặn hai đầu thì mình đã ghi chữ không win, no win. Hy vọng những người nước ngoài sẽ hiểu được những cái điều mình nói. Và chính vì những cái điều này mà nó tạo nên cái sự khác biệt trong quá trình mà chúng mở cờ hay đỡ cờ. Đó là ví dụ như ở trên hình các bạn có thể quan sát, thì đối với luật Gomoku có những cái nước ba ngang này, những nước ba chéo này, thì ô
sẽ cần phải chặn vào vị trí số 1 hoặc vị trí số 2. Đấy là những vị trí mà ở luật Gomoku bắt buộc phải chặn. Còn đối với luật hai đầu như các bạn nhìn ở bên dưới thì nó sẽ có hai cách chặn, đó là chúng ta có thể chặn vào vị trí 1, 2 hoặc 3 hoặc 4. Các bạn nhìn thấy ạ, tức là nó có thể đỡ cách ra một ô thì nó vẫn không sao cả. Như vậy nó đã được coi là đỡ cái đường 3 chéo hoặc 3 ngang rồi. Đấy là sự khác nhau giữa luật một đầu và hai đầu, chính là cái chỗ này. Được chưa? Và các website mà các bạn có thể thử chơi với cái luật đấu này có thể là các bạn vào gameh.net hoặc là cờ thủ.vn. Như vậy đây chính là các cái luật chơi mà mình đã đề cập đến tại clip này để cho những người nước ngoài biết. Đây chính là hai luật chơi phổ biến nhất tại Việt Nam, và các cầu thủ thì thường hay chơi cái luật thi đấu thứ hai hơn, đó chính là luật chặn hai đầu. Bây giờ chúng ta sẽ đi đến phần 2, đó là phần lịch sử và những thói quen chơi cờ của người Việt Nam. Thứ nhất đó là lịch sử, mình sẽ chia làm 3 giai đoạn. Giai đoạn thứ nhất là từ khi xuất hiện cờ caro tại Việt Nam đến năm 2005. Đây là thời kỳ đầu tiên mà cờ caro được biết đến tại Việt Nam. Và giai đoạn này thì số lượng người chơi chưa được nhiều do công nghệ lúc đó chưa phát triển. Nhưng mà lúc đó thì những người chơi đam mê thực sự lại có rất nhiều, và những cao thủ kiệt xuất thì lại xuất hiện cực kỳ là nhiều. Giai đoạn thứ hai thì từ năm 2006 đến 2014, mình nghĩ đây là giai đoạn hoàng kim của cờ caro tại Việt Nam. Lúc đó thì cờ caro được chơi rất phổ biến khi mạng internet đã được phổ biến hơn tại Việt Nam. Cái số lượng cao thủ kiệt xuất cũng xuất hiện rất là nhiều, và nó chính là lý do tại sao mà đây được gọi là thời kỳ hoàng kim. Nó diễn ra trong một quá trình cũng khá là dài, đúng không? Cũng có vẻ là tầm 8 năm. Đấy là mình cũng ước lượng thôi chứ không chính xác được. Giai đoạn thứ ba đó là từ năm 2015 cho đến hiện tại. Thì thực sự đây là cái giai đoạn mà cờ caro tại Việt Nam đã bắt đầu thoái trào. Việc công nghệ quá phát triển, sử dụng phần mềm quá nhiều, ảnh hưởng đến chất lượng những cái trận đấu, khiến cho nhiều người chơi chân chính không còn muốn chơi nữa và người ta bỏ đi, dẫn đến phong trào đi xuống thôi. Và còn nhiều yếu tố khác nữa, nhưng mình nghĩ đấy là lý do chính. Và cái thời kỳ này số lượng người chơi vẫn đông, nhưng vấn đề là cái chất lượng là không có. Cái lượng cao thủ được sản sinh ra là không nhiều, thực sự rất là ít. Và bây giờ mình sẽ đi đến những cái thói quen mà người Việt Nam hay chơi. Đó là do Việt Nam chưa có một tổ chức chuyên nghiệp nào cả, vậy nên là việc duy trì phát triển mạnh mẽ là điều hiện tại chúng ta vẫn chưa làm được. Do đó là chúng ta cũng không có một cái giải đấu chuyên nghiệp đánh offline, mà đa số mọi người đều phải chơi qua online, chơi qua mạng với nhau, dẫn đến là rất nhiều người lạm dụng và sử dụng phần mềm để chơi gian lận. Đấy là cái điều không thể tránh khỏi. Và có một cái điều khác biệt mà những người chơi ở Việt Nam không giống với trên thế giới, đó là về cái thời gian suy nghĩ bắn cờ ấy. Thì ở Việt Nam thì thường là suy nghĩ mỗi người sẽ có một khoảng thời gian nhất định trong từng lượt đi. Ví dụ như mỗi một lượt đi khoảng 20 giây, 30 giây hoặc là 10 giây gì đó. Nhưng mà ở trên thế giới thì người ta sẽ áp đặt cho mỗi người có một cái lượng thời gian nhất định. Đó là ví dụ mỗi một người chỉ có 5 phút suy nghĩ thôi cho cả cái ván đấu đấy, hoặc là mỗi người có 10 phút suy nghĩ thôi cho cả ván đấu đó. Và người nào hết thời gian trước mà chưa tìm ra cách chiến thắng thì người đó được thua cuộc thôi. Thì như trên hình vẽ mình đã nêu rồi đấy, các bạn có thể nhìn thấy rất rõ, đúng không ạ? Ví dụ như web Play OK, đấy là một web trên thế giới, người ta có cái tổng thời gian đấy như hai chỗ màu đỏ mình đã khoanh tròn. Chính vì thế nó mới tạo ra được một cái sự cuốn hút khá là lớn, bởi vì như vậy thì các bạn sẽ không thể đánh một con cờ chính xác từ đầu đến cuối ván đấu được, mà nó chắc chắn sẽ có những cái sự sai sót. Và đó chính là những cái điều mà người Việt Nam thích. Người Việt Nam rất là thích đỏ đen, đúng không ạ? Trên đây thì chính là tất cả những cái luật chơi cờ caro tại Việt Nam. Mình hy vọng là bạn bè quốc tế khi xem video này sẽ hiểu được những cái điều mình đang nói. Và mình chỉ là một cá nhân nhỏ bé trong một cộng đồng caro tại Việt Nam thôi, mà được mọi người tin tưởng. Mình làm những cái điều này là để muốn giúp cho phong trào caro tại Việt Nam được phát triển lên trong cái giai đoạn nó đang đi xuống và đang thoái trào. Cũng hy vọng là thời gian tới thì caro tại Việt Nam sẽ có những cái tổ chức đại diện lớn. Hy vọng là caro nó sẽ trở thành một cái trò chơi chuyên nghiệp. Bây giờ thì mình sẽ xin chào và tạm biệt tất cả mọi người. Hẹn gặp lại tất cả các bạn vào những clip tiếp theo.